Huyệt dương cương BL48. Vị trí huyệt dương cương BL48 nằm ngang mứt bờ dưới mỏm gai T10, tương ứng khe T10, T11. Trên đường bả, tuyến tham chiếu cách đường giữa lưng 3 thốn. Cách lấy huyệt. Xác định vị trí của T10. Cách 1. Qua mỏm gai C7. Mỏm gai đốt sống cổ C7 thường nhô cao nhất, dễ sờ thấy. Khi cử động cổ, gập, duỗi hoặc xoay, mỏm này di động theo các đốt sống cổ phía trên. Đốt sống ngực T1 nằm ngay dưới C7. Mỏm gai T1 hầu như không di động theo các cử động cổ. Từ C7 đếm xuống qua 9 đốt sống để đến với mỏm gai T10. Cách 2. Qua bả vai. Người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai thường đồng mức với mỏm gai T2. Đếm xuôi xuống, mỏm gai cách 7 đốt sống phía dưới là T10. Hoặc xác định góc dưới xương bả vai, thường tương ứng mức T7. Rồi tiếp tục đếm xuôi xuống để xác định T10. Cách 3. Qua xương sườn 12. Xác định vị trí khớp của xương sườn dưới cùng, xương sườn số 12. Xác định T12. Đếm ngược lên trên để xác định T10. Xác định đường bả, đường ngửa bả. Theo quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đường giữa lưng, đi qua bờ trong xương bả vai, cách đường giữa lưng 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đốc mạch, nằm ở nửa khoảng cách từ đốc mạch đến bờ trong của xương bả vai, tương ứng 1,5 thốn. Xác định huyệt. Từ khe T10, T11, bờ dưới mỏm gai T10, xác định đường ngang tham chiếu. Giao điểm giữa đường ngang này và đường bả là vị trí huyệt dương cương BL48. Neo điểm. Huyệt dương cương BL48 nằm trên đường bả, cách đường giữa lưng 3 thốn, ngang mức khe mỏm gai T10, T11. Cùng ngang. Hai huyệt cùng nằm ngang với huyệt dương cương BL48 ở mức khe mỏm gai T10, T11 theo thứ tự từ trong ra ngoài. Trung khu GV7 trên đường giữa lưng. Đẩm du BL19 trên đường nửa bả. Phía trên, huyệt hồn môn BL47 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai T9, T10, cao hơn huyệt dương cương BL48, một khe mỏm gai. Phía dưới, huyệt y xá BL49 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai T11, T12, thấp hơn huyệt dương cương BL48, một khe mỏm gai. Ấn chứng. Tại vị trí BL48, có thể cảm nhận vùng mô cơ dày của lưng bên, nằm giữa khối cơ lưng rộng và khối cơ cạnh cột sống. Tác dụng và chức năng chính. Thanh đồng, lợi mật, trừ thấp nhiệt. Giúp điều hòa chức năng túi mật, thúc đẩy lưu thông dịch mật, hỗ trợ giảm vàng da, miệng đắng và các biểu hiện thấp nhiệt vùng gan, đờm. Hòa giải trung tiêu, hỗ trợ tiêu hóa. Điều hòa tỳ vị, cải thiện chức năng tiêu hóa, giảm đầy bụng, chướng hơi, đau bụng, tiêu chảy hoặc rối loạn đại tiện. Sơ can lý khí, giảm đau vùng hạ sườn. Thư giãn khí can bị ứ trệ, giúp giảm đau tức vùng hạ sườn, ngực bên và vùng thượng vị do khí trệ. Thư cân hoạt lạc,
giảm co cứng cơ vùng sườn, lưng. Làm mềm gân cơ, giảm căng cứng vùng liên sườn, thắt lưng trên và vùng cơ lưng do khí huyết ứ trệ. Cải thiện tuần hoàn khí huyết vùng gan, đờm. Tăng cường lưu thông tại đường kinh bàng quang và vùng liên quan, hỗ trợ giảm đau mạn tính và cảm giác nặng tức vùng thân trên.